Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng kênh Thảo Nguyên Nihongo trên hành trình chinh phục tiếng Nhật. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn đến với chuỗi bài giảng Hán tự Somatome N3, bí kíp chinh phục GLPT N3. Bạn đang lo lắng vì lượng Hán tự N3 quá nhiều, bối rối vì khó nhớ cách đọc, nghĩa và cách sử dụng. Đừng lo, từ hôm nay bạn sẽ cùng mình bước vào hành trình học Hán tự theo giáo trình Somatome N3, một trong những tài liệu luyện thi GLPT được yêu thích nhất trong cộng đồng học tiếng Nhật. Với lộ trình 6 tuần, mỗi ngày chỉ cần 20 đến 30 phút, bạn sẽ nắm vững 336 Hán tự quan trọng, gần 850 từ vựng sát với đề thi thật. Và hơn hết là sự tự tin khi làm bài thi GLPT N3. Những điểm nổi bật của Somatome N3 mà bạn nên biết. Học theo chủ đề thực tế, từ biển báo, văn bản, giao tiếp đời sống đến mẫu đề thi GLPT. Phương pháp trực quan, dễ nhớ, có ví dụ sinh động, bài tập luyện tập và phần dịch tiếng Việt hỗ trợ. Lộ trình rõ ràng theo tuần, cảm nhận được sự tiến bộ mỗi ngày. Bạn chắc chắn sẽ đỗ kỳ thi năng lực tiếng Nhật nếu kiên trì học hết và thuộc lòng giáo trình này. Trong bài học đầu tiên, bạn sẽ làm quen với các Hán tự liên quan đến bãi đỗ xe và hiểu cách chúng được sử dụng trong đời sống hàng ngày. Ngoài việc giữ nguyên theo những Hán tự và từ vựng được cung cấp trong sách, mình cũng lồng ghép vào một chút câu chuyện để có thể giúp các bạn dễ nhớ Hán tự hơn. Đừng quên nhấn đăng ký và chuông thông báo để không bỏ lỡ bài học mỗi ngày. Giới thiệu những chữ Hán tự xuất hiện ở tuần 1 ngày 1. Trong bài học hôm nay, chúng ta sẽ làm quen với 8 chữ Hán thường thấy tại bãi đỗ xe, ga tàu, trung tâm thương mại. Những chữ này không chỉ xuất hiện nhiều trong cuộc sống mà còn thường xuyên xuất hiện trong đề thi GLPT N3. Các Hán tự hôm nay gồm có: 1. Chú, mang nghĩa dừng lại, đỗ xe, trú lại. 2. Vô, mang nghĩa không, không có, vô nghĩa. 3. Mãn, mang nghĩa đầy, tràn đầy, mãn nguyện. 4. Hướng, mang nghĩa hướng về, phía, đối mặt. 5. Cấm, mang nghĩa cấm đoán, cấm chỉ. 6. Quan, mang nghĩa liên quan, cửa ải, rào cản. 7. Hệ, mang nghĩa liên hệ, người phụ trách. 8. Đoạn, đoán, mang nghĩa cắt đứt, từ chối, phán đoán. Chúng ta sẽ bắt đầu bước vào chi tiết từng chữ nhé. Chúng ta bắt đầu với chữ Hán tự đầu tiên. Âm Hán Việt là chú. Ý nghĩa của chữ là dừng lại, đỗ xe, trú lại. Cách đọc kuniomi, không có. Cách đọc oniomi, chiêu. Số nét, 15 nét. Các bộ thủ tạo thành chữ chú, gồm 2 bộ thủ. Bộ mã, mang nghĩa con ngựa, là bộ chính, mang nghĩa liên quan đến phương tiện di chuyển ngày xưa, ngựa thay xe cộ, gợi đến hình ảnh phương tiện dừng lại, đứng yên. Bộ chủ, mang nghĩa chủ nhân, người làm chủ, gợi ý rằng người chủ quyết định cho ngựa hoặc xe dừng lại hay cư trú tại nơi nào. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này: chiêu xạ, âm Hán Việt là chú xa, mang nghĩa đỗ xe. Chiêu xạ rồ, âm Hán Việt là chú xa trường, mang nghĩa bãi đỗ xe. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Một người chủ dừng ngựa lại để đỗ xe, nghỉ chân. Từ đó hình thành nghĩa trú lại, dừng lại, đỗ xe. ここに駐車しないでください。ここに駐車しないでください。 Xin đừng đỗ xe ở đây. 駅の近くに大きな駐車場があります。駅の近くに大きな駐車場があります。 Gần nhà ga có một bãi đỗ xe lớn. Hán tự thứ hai. Âm Hán Việt là vô. Ý nghĩa của chữ là không, không có, vô nghĩa. Cách đọc kuniomi, này. Cách đọc oniomi, mư, bư. Số nét, 12 nét. Các bộ thủ tạo thành chữ bộ hỏa, mang nghĩa lửa. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này: mư kiêu, âm Hán Việt là vô hưu, mang nghĩa làm việc không có ngày nghỉ. Mư điêu, âm Hán Việt là vô liệu, mang nghĩa miễn phí. Mư đi, âm Hán Việt là vô lý, mang nghĩa vô lý, quá sức. Nai, âm Hán Việt là vô, mang nghĩa không có.
Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Chữ này có hình dáng như một đám lửa tắt. Bộ hỏa dưới cùng, biểu thị sự không có gì, không còn gì. Chúng ta hãy tưởng tượng, lửa đã tắt thì không còn gì cả, là vô. この店は無給で営業しています。この店は無給で営業しています。 Cửa hàng này mở cửa không nghỉ ngày nào. このイベントは無料です。このイベントは無料です。 Sự kiện này miễn phí. そんな無理なお願いはできません。そんな無理なお願いはできません。 Tôi không thể chấp nhận một yêu cầu vô lý như vậy. 財布がない。財布がない。 Không thấy ví đâu cả. Hán tự thứ 3. Âm Hán Việt là mãn. Ý nghĩa của chữ là đầy, tràn đầy, mãn nguyện. Cách đọc kuniomi, mi chi dự, mi chự, mi ta sự. Cách đọc oniomi, man, ban. Số nét 12 nét. Chữ được tạo thành từ 3 bộ thủ. Bộ lưỡng nằm ở giữa, mang ý nghĩa hai, đôi, tượng trưng cho sự cân bằng và đầy đủ. Bộ thảo nằm ở phía trên, biểu thị cỏ, tượng trưng cho sự sinh sôi, phát triển xanh tươi. Bộ thủy nằm ở bên trái, bộ thủy đại diện cho nước, biểu thị sự tràn đầy, dồi dào. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Mansa, âm Hán Việt là mãn sa, mang nghĩa đầy xe. Man in, âm Hán Việt là mãn viên, mang nghĩa đầy người. Phu man, âm Hán Việt là bất mãn, mang nghĩa bất mãn. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Chữ mãn gợi cho chúng ta hình ảnh một cánh đồng đầy ắp nước mưa, nơi những cọng cỏ xanh mướt được tưới tắm mỗi ngày. Nước tràn đầy, cây cỏ xanh tươi phát triển mạnh mẽ và mọi thứ đều cân bằng, hài hòa như một đôi bàn tay chắp lại, thể hiện sự đầy đủ, trọn vẹn. Khi mọi thứ đều đủ đầy như vậy, ta cảm thấy thật sự mãn nguyện và hài lòng. 駐車場は満車です。駐車場は満車です。 Bãi đỗ xe đã đầy. この電車は満員です。この電車は満員です。 Chuyến tàu này đã đầy người. 彼は給料に不満を持っています。彼は給料に不満を持っています。 Anh ấy bất mãn với mức lương của mình. Hán tự thứ 4. Âm Hán Việt là hướng. Ý nghĩa của chữ là hướng về, phía, đối mặt. Cách đọc kuniomi, mư cự, mư ki, mư ca ự, mư cai, mư cô. Cách đọc oniomi, cô. Số nét 6 nét. Chữ hướng được tạo thành từ bộ thủ. Khẩu, mang nghĩa cái miệng. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Hoko, âm Hán Việt là phương hướng, mang nghĩa phương hướng. Mư cô, âm Hán Việt là hướng, mang nghĩa phía bên kia. Mư ca ự, âm Hán Việt là hướng, mang nghĩa hướng về. Mư ki, âm Hán Việt là hướng, mang nghĩa thích hợp với danh từ. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Chữ này có bộ khẩu, cái miệng, gợi đến nói hoặc chỉ hướng. Có thể tưởng tượng cái miệng hướng về phía nào đó là hướng. 車は南の方向に進んでいます。車は南の方向に進んでいます。 Chiếc xe đang di chuyển về hướng nam. 銀行は向こうにあります。銀行は向こうにあります。 Ngân hàng ở bên kia. 今、駅に向かっています。今、駅に向かっています。 Bây giờ, tôi đang đi về phía nhà ga. これは子供向きの本です。これは子供向きの本です。 Đây là cuốn sách dành cho trẻ em. Hán tự thứ 5. Âm Hán Việt là cấm. Ý nghĩa của chữ là cấm đoán, cấm chỉ. Cách đọc kuniomi, không có. Cách đọc oniomi, kin. Số nét 13 nét. Chữ cấm được tạo thành từ 2 bộ thủ. Bộ lâm mang nghĩa là rừng, gồm 2 chữ mộc, nghĩa là cây, đặt cạnh nhau, tượng trưng cho khu rừng rậm rạp. Bộ thị mang nghĩa thần đất, lễ cúng, chỉ dẫn. Trong ngữ cảnh chữ Hán, bộ thị thường gắn với điều thiêng liêng, quy tắc,
mệnh lệnh từ bề trên. Giải nghĩa, khi trong rừng có lệnh cấm từ thần linh. Người xưa đặt ra quy tắc, khu vực thiêng liêng cấm xâm phạm, từ đó sinh ra chữ cấm, mang nghĩa cấm đoán, ngăn cản. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Kinh si, âm Hán Việt là cấm chỉ, mang nghĩa cấm. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Ở trong rừng có những nơi linh thiêng được thần linh chỉ dẫn, người thường không được bước vào, vì thế nơi đó bị cấm. ここでタバコを禁止されています。ここでタバコを禁止されています。 Hút thuốc bị cấm ở đây. Hán tự thứ 6. Âm Hán Việt là quan. Ý nghĩa của chữ là liên quan, cửa ải, rào cản. Cách đọc kuniomi, seiki, kaka oa dự. Cách đọc oniomi, can. Số nét 14 nét. Chữ quan được tạo thành từ hai bộ thủ. Bộ môn mang nghĩa cánh cổng, cái cửa, biểu thị sự ra vào, nơi giao tiếp giữa bên trong và bên ngoài. Bộ quân mang nghĩa can thiệp, liên hệ, đóng lại. Hình ảnh một cái then cài cửa, biểu thị việc kiểm soát, liên hệ, kết nối hoặc đóng chặt. Giải nghĩa, một cánh cửa lớn được đóng lại bằng then khóa. Gợi ra sự liên quan, giới hạn hoặc quản lý mối quan hệ, từ đó hình thành nghĩa quân, liên quan, liên hệ, kiểm soát, cửa ải. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Can xin, âm Hán Việt là quan tâm, mang nghĩa quan tâm. Can sư dự, âm Hán Việt là quan, mang nghĩa có liên quan. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Có một cánh cửa lớn dẫn vào khu vực quan trọng, phải có then khóa đặc biệt mới mở được. Nơi đó là nơi liên quan đến những người quan trọng, cần kiểm soát kỹ lưỡng. 彼は環境問題に関心があります。彼は環境問題に関心があります。 Anh ấy quan tâm đến vấn đề môi trường. この本は日本の歴史に関する本です。この本は日本の歴史に関する本です。 Cuốn sách này là sách liên quan đến lịch sử Nhật Bản. Hán tự thứ 7. Âm Hán Việt là hệ. Ý nghĩa của chữ là liên hệ, người phụ trách. Cách đọc kuniomi, kaka dự, kaka đi, kaka oa dự. Cách đọc oniomi, kei. Số nét 9 nét. Chữ hệ được tạo thành từ hai bộ thủ. Bộ nhân biểu thị người, con người, yếu tố con người trong hành động hay quan hệ. Bộ hệ mang nghĩa buộc, bó, kết nối, thể hiện sự liên hệ, ràng buộc. Giải nghĩa, chữ hệ là sự kết hợp giữa người và hệ thống, kết nối. Gợi lên hình ảnh người có mối quan hệ, liên kết với người khác. Những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Can kê, âm Hán Việt là quan hệ, mang nghĩa quan hệ. Kaka đi, âm Hán Việt là hệ, mang nghĩa người chịu trách nhiệm. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Người quản lý như một trung tâm kết nối, mọi việc, mọi người đều liên hệ với họ. Hình ảnh một người bị ràng buộc bởi các mối quan hệ, trách nhiệm, là trung tâm của một mạng lưới hệ thống. 私はこの事件とは関係がありません。私はこの事件とは関係がありません。 Tôi không liên quan gì đến vụ việc này. 質問があれば、受付の係に聞いてください。質問があれば、受付の係に聞いてください。 Nếu có câu hỏi, hãy hỏi người phụ trách ở quầy lễ tân. Hán tự thứ 8. Âm Hán Việt là đoạn, đoán. Ý nghĩa của chữ là cắt đứt, từ chối, phán đoán. Cách đọc kuniomi, ta chữ, koto oa dự. Cách đọc oniomi, đan. Số nét 11 nét. Chữ đoạn, đoán được tạo thành từ 3 bộ thủ. Bộ mễ là gạo, biểu tượng cho sự sống, sự quý giá. Bộ ất, vị trí thứ 2 trong thiên can, giáp, ất, bính, đinh, mậu, kỷ, canh, tân, nhâm, quý. Bộ cân là rìu, công cụ chặt, cắt đứt, giải nghĩa. Một cái rìu được dùng để chặt đứt đống gạo, chữ ất giống nét móc cong, tượng trưng cho điều gì đó không thẳng thắn, có phần rối rắm. Thể hiện hành động cắt đứt, dứt khoát một điều gì đó, không còn dây dưa. Mang ý nghĩa cắt đứt, từ chối, phán đoán dứt khoát.
những từ vựng liên quan đến chữ Hán này. Mư đan, âm Hán Việt là vô đoạn, mang nghĩa tự ý, không có sự cho phép. Đan sươi, âm Hán Việt là đoạn thủy, mang nghĩa cắt nước. Cô tô oa dự, âm Hán Việt là đoạn, mang nghĩa từ chối. Câu chuyện để ghi nhớ chữ Hán này như sau. Một người cầm rìu đang chặt đôi một bao gạo, bên trong có những hạt gạo văng ra. Trên bao gạo có hình móc cong, biểu tượng cho bộ ất. Khuôn mặt người đàn ông toát lên sự dứt khoát như muốn hàm ý chấm dứt, cắt đứt, không quay đầu. 無断で人の部屋に入ってはいけません。無断で人の部屋に入ってはいけません。 Không được tự ý vào phòng người khác. 台風の影響で今朝から断水しています。台風の影響で今朝から断水しています。 Do ảnh hưởng của bão, sáng nay đã cắt nước. 誘いを断ったので、ちょっと気まずいです。誘いを断ったので、ちょっと気まずいです。 Vì đã từ chối lời mời nên hơi khó xử. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với phần làm bài tập. Phần 1, bài tập somatome. Phần 2, đọc hiểu và trả lời câu hỏi. Trước khi bước vào phần đọc hiểu của bài học hôm nay, hãy cùng xem qua danh sách từ vựng quan trọng sẽ xuất hiện trong bài nhé. Việc nắm vững những từ này sẽ giúp bạn hiểu nội dung dễ dàng hơn và cải thiện kỹ năng đọc hiểu hiệu quả. Cùng học nào. 指示、指示、 Chỉ thị, hướng dẫn. 自分、自分、 Bản thân. 判断、判断、 Phán đoán, quyết định. 迷惑、迷惑、 Phiền toái. 関係者、関係者、 Người liên quan. 利用、利用、 Sử dụng. 駐車場では無断駐車を禁止しています。満車の場合でも近くの駐車場に向かってください。係の人の指示に関係なく自分で判断して止めることはやめてください。無理に止めると他の人に迷惑をかけることがあります。関係者以外の利用も断っています。 Bản dịch tiếng Việt. Ở bãi đỗ xe, việc đỗ xe không phép là bị cấm. Kể cả khi bãi đã đầy, xin hãy di chuyển đến bãi đỗ xe gần đó. Xin đừng tự ý đỗ xe mà không theo chỉ dẫn của nhân viên phụ trách. Nếu cố tình đỗ, có thể gây phiền toái cho người khác. Ngoài ra, cũng không cho phép người không liên quan sử dụng bãi đỗ xe này. 1. この駐車場でやってはいけないことは何ですか？ A. 満車の時に他の駐車場に行くこと。B. 係の人の指示に従うこと。C. 無断で駐車すること。D. 関係者だけが使うこと。2. 無理に止めるとどうなりますか？ A. お金がもらえる。B. 他の人に迷惑をかける。C. 車がなくなる。
D、指示を受けられる。Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hy vọng bài học hôm nay đã giúp bạn cảm thấy việc học Hán tự trở nên đơn giản và thú vị hơn. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, đừng ngại nhấn like, chia sẻ và để lại bình luận để mình biết bạn đang học cùng mình nhé. Đừng quên rằng, mỗi ngày một chút, từng bước vững chắc. Chúng ta sẽ cùng nhau chinh phục GLPT N3. Hẹn gặp lại bạn vào bài học tiếp theo trong chuỗi Hán tự Somatome N3, nơi những chữ Hán không còn là nỗi sợ nữa, mà trở thành người bạn đồng hành đáng tin cậy. Nếu có thắc mắc hay mong muốn nội dung gì thêm, bạn cứ comment bên dưới nha. Mình luôn đọc hết và rất mong được lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.